Cha ơi, con biết cha buồn lắm. Đôi tay bàn cào chay sạt của cha đâu dành lau nước mắt. Tháng ngày cuồng quay với tấm lưới cây sào, mà giờ cha lạy bậy run run. Tay vốc cá nuôi con khôn lớn, sau này không nhấc nổi chén cơm chiều. Hơn hai đời dòng họ ta bám biển, có bao giờ biển lạ lắm với cha. Chiếc tàu của nhà ta, cha vẽ lên hình hai con mắt. Ngày bé hồn nhiên con hỏi, có phải mắt để tàu khóc không cha? Có phải mắt tàu giúp cha nhìn khi dòng trong đêm tối? Cha ôm con ôn tồn rồi cười khăng khăng, đôi mày nhíu sợi trắng sợi đen. Tổ cha mày, tàu không mắt, sao cha về nhà được hả bay? Tàu không mắt, lạc mất cha, bay chẳng thấy sót à? Nhưng cha ơi, con biết, ra khơi là sự sống, còn sự trở về là tự đấng linh thiêng, nên mặc nhiên cồn cào và chờ đợi. Mẹ và con canh cánh ngay buổi chiều, từng chuyến đổ bờ, từng lần cập bến. Tàu của cha về, tàu của cha về là hạnh phúc mới. Mẹ và con, mẹ và con cứ mặc nhiên chờ đợi, đứng bên bờ biển đẹp đến vô cùng. Mặt trời thì tròn vành vạch phía chân mây, cát thì vàng xoại dài nối con đường làng ta khúc khuỷu. Ngời trong mắt mẹ là tình yêu dành cho cha đỏ thắm, đỏ thắm cánh buồm dẫm chạm ráng hoàng hôn. Chiếc thuyền thúng úp ngược, mẹ ngồi ngóng cha về phía biển, trọn vẹn vuông tròn thấm thiết một tình yêu. Con chạy loanh quanh tìm con sò con ốc, tay cầm mảnh lưới rách nhỏ như cái nón của cha. Chiếc nón đội trên tuổi thơ con ngày ngày quen thuộc. Con giăng tay cao rồi thả cái nhìn bay bay qua mắt lưới. Phía xa khơi, thuyền cha là một chấm nhỏ màu đen. Thuyền nhô lên thấp xuống như nốt ruồi trên môi mẹ khi mẹ nói mẹ cười. Đời bám biển của cha như cái thuyền cái thúng chồng chành giữa mùa tháng tám bão giông. Biển tháng ba cũng chỉ đủ vừa yên ả, đủ nuôi lớn khôn con xoài cánh cảnh vượt muôn trùng. Tàu thuyền làng ta mũi màu xám, thân màu xanh màu đỏ. Cha nói rằng xanh xám biển, đỏ mặt trời. Trai gái làng ta như đàn ông làm mật, cần mẫn sớm chiều theo con nước trùng khơi. Biển quê ta bốn mùa bao dung hiền hậu, tử tế với làng, bãi bôi với người sống đời trôi nổi lênh đênh. Tuy có lúc biển oằn mình dữ dội, cũng đôi khi trắc trở khó chịu, mà tàu thuyền ra khơi rồi lại về với khoang đầy ấm áp. Có con cá phèn, con cá trích, con cầu gai, có con sam, con còng, con cá đao, con sụn trịch, có vui buồn trộn lẫn với mực tôm. Sau mỗi lần ra khơi là cả làng ta cười vui sống xít. Đám con nít lấy cờ phao, cây chèo làm kiếm làm gương. Trai gái hát hò thoăn thoắt đôi bàn tay, như lễ hội rộn ràng
vai gồng vai gánh, tay bưng bê đầu đổ cả mùa vàng. Ly rượu rót râm ran câu chuyện, ấm ngọt mắm cơm chiều, làng ta yên giấc đêm. Nhưng biển có tính lặng bao giờ, biển lắm khi phù phục dưới tầng phù sa đen ngòm, sắp nữa đổi mặt trân tráo đảo khuynh. Biển của thời tàn nhẫn lặng thinh, hèn nhược miến câm như hến, không nói được vài ba từ dù là vô nghĩa, không dám đối mặt với sóng núi hồn thiêng. Biển thời đại ngồm ngoàm thân xác quê hương, đôi khi lãng nhãng những từ dường như bất lực. Muối nhoài ra khỏi biển, gào thét cuồng nổ, chỉ mặt nhân gian, chỉ ra những bầy đàn đầu đuôi là quái thú, chỉ ra những hồn ma ẩn dật trong khuôn mặt công quắc mỏ neo của tướng cướp vùng Caribe, chỉ ra những bóng quỷ khận khừ trong bộ vest xám đen vênh váo ngôn từ. Giữa hàng triệu con người vẫn thấy rõ hình hài Judas Iscariot phản trắc Tào Huynh. Muối nhoài ra khỏi biển, tôm cá nhoài ra khỏi biển, phơi xác bạc trắng bờ ứa máu. Màu vàng của cát cũng hôi tanh mùi vô lại, mùi thú dữ bám lấy xác thiên nhiên. Muối nhoài ra khỏi biển, oán hờn nuốt lấy đồng khô, ướp muối lúa rau, ngâm gốc rạ mặn lè nước mắt. Cánh cỏ trắng bay vô định, mang theo út nghẹn hoang mang, không biết đến từ đâu, từ trong chính ta hay ngay dưới chân mình. Đất quê ta ngàn năm hoài khổ nạn, biển khát nguồn nuốt cạn đất quê. Chiều như vạn buổi chiều, làng chài sơ xác, đám trai lại ngơ ngác mắt đăm chiêu. Biển quê ta xé tàu ta tan tác, trời quê ta không hiểu tiếng dân ta. Đôi hàng đánh dựng đứng thấp cao, dây neo dọc dọc ngang, trói chân những người đàn ông sống lưới. Người đàn ông sống chài cũng bó gối hôm hem. Những chàng trai làng ta tội nghiệp, cắm cây sào trên biển một thời cái, trông tranh phận làm con làm cháu, tìm ngày mai dập dềnh bọt sóng đại dương. Chiều như vạn buổi chiều, làng chài sơ xác, đám trai làng ngơ ngác mắt đăm chiêu. Biển quê ta xé tàu ta tan tác, trời quê ta không hiểu tiếng dân ta. Đôi hàng đáy dựng đứng thấp thấp cao, dây neo dọc dọc ngang, trói chân những người đàn ông xóm lưới. Người đàn ông sống chài cũng bó gối hôm em. Những chàng trai làng ta tội nghiệp, cắm cây sào trên biển một thời trái, trông tranh phận làm con làm cháu, tìm ngày mai dập dềnh bọt sóng đại dương.